Đây là dụng cụ uốn cầu dây lần trước mình đã chế. Hôm nay mình sẽ thử sử dụng nó để mình chế ra bộ uốn hoa văn sắt mỹ thuật. Trước tiên là mình sẽ tháo hết nó ra. Ở đây mình sẽ tận dụng lại mặt sau của nó để mình chế cử uốn hoa văn sắt. Ở đây kích thước của tấm tôn này là 20 cm. Mình sẽ lấy dấu từ các cạnh vào là 9,5 mm. Sau đó mình sẽ kẻ theo các đường mình đã đánh dấu. Và mình sẽ xóa đi các đường kẻ ở bên phải. Mình sẽ đánh dấu 4 điểm và ký hiệu ở trên đó là ABCD. Mình sẽ sử dụng compa để quay đường xoắn ốc như các bạn đang xem trong hình. Trước tiên là mình lấy khoảng cách tâm từ điểm A tới điểm D để quay đến đường thẳng A. Và sau đó mình mở compa ra và quay nối tiếp tới điểm B. Tương tự như điểm C và điểm D mình cũng sẽ quay nối tiếp như vậy, là nó sẽ ra được một hình tròn xoắn ốc. Ok, như vậy là mình đã tạo xong đường xoắn ốc. Tiếp theo mình sẽ sử dụng đoạn sắt tròn có kích thước là 40 mm và khoan một lỗ 10 ly ở trên đó. Sau đó mình sẽ cắt để tạo thành một cái rãnh. Sau khi mình cắt xong thì mình sẽ hàn nó vào giữa của đường tròn xoắn ốc. Cái rãnh này sẽ song song với đường thẳng C theo hướng ra phía ngoài. Tiếp theo mình sẽ sử dụng la sắt 3 cm này để hàn vào đoạn sắt tròn ở giữa. Và mình sẽ uốn nó theo đường xoắn ốc. Ok, như vậy là mình đã uốn xong. Bây giờ mình sẽ hàn thêm để cố định lại và khoan thêm lỗ chốt để định vị. Sau khi mình khoan xong, mình sẽ thả chốt định vị vào và hàn lại. Mình sẽ cắt ở điểm này để chia đường xoắn ốc này thành hai phần. Mình có nhầm lẫn một chút ở đoạn sắt tròn này, đó là cái rãnh ở giữa nó sẽ nằm song song với đường thẳng C và quay hướng vô trong, chứ không phải quay ra hướng ra ngoài như ban đầu mình làm. Bởi vì mình nghĩ là cái rãnh này quay vô trong thì sản phẩm khi mình uốn ra xong sẽ đẹp hơn là cái rãnh này quay ra ngoài rất nhiều. Bởi vậy nếu mà có bạn nào làm theo thì nên chú ý để thay đổi điểm này. Và mình cần phải mài thêm phần R ở miệng rãnh để khi mình uốn ra sản phẩm sẽ trông đẹp hơn, không bị gấp khúc. Như vậy mình đã mài xong R của miệng rãnh. Bây giờ mình sẽ hàn nó lại vào đường xoắn ốc.
nằm song song với đường thẳng C và quay hướng vô trong. Ok, như vậy là xong phần đường xoắn ốc. Tiếp đến là tấm sắt ở dưới, mình sẽ cắt lấy đường kính tròn là 20 cm. Bây giờ mình sẽ mai sạch tất cả các chi tiết, rồi sau đó mình sẽ sơn màu. Ok, như vậy là mình đã chế xong dụng cụ uốn hoa văn sắt. Bây giờ mình sẽ gắn nó vào và thử uốn xem nó sẽ như thế nào. Ở đây mình sẽ thử uốn với la sắt dày 2 mm. Mình sẽ ráp phần còn lại của đường xoắn ốc vào để mình có thể uốn được hoa sắt lớn hơn. Ở đây mình dùng sắt mỏng để uốn nên nó có độ đàn hồi. Khi mình uốn xong nó sẽ bị chẻ về một xíu, bởi vậy trông hoa sắt sẽ to hơn. Nếu mà mình uốn với sắt dày hơn, ví dụ như là 3 hoặc 4 ly thì sẽ không bị tình trạng như vậy. Tiếp theo là mình sẽ thử uốn với sắt tròn 6 ly.
Ok, như vậy là mình đã test xong. Mình thấy nó uốn cũng khá là ổn, đủ để mình uốn các hoa sắt bình thường. Khi mình uốn hoa sắt xong, mình có thể tháo ra và ráp bộ dụng cụ uốn cổ dê để chuyển nó thành bộ uốn cổ dê như ban đầu. Đây cũng có thể coi là dụng cụ 2 trong 1. Mặt trước có thể uốn cổ dê và cùng Omega, còn mặt sau có thể uốn được hoa văn sắt. Ok, mình sẽ kết thúc video ở đây. Nếu mà các bạn thấy video có hay và có ích cho các bạn thì đừng quên nhấn like và đăng ký kênh để tiếp tục ủng hộ mình. Cảm ơn các bạn. Bye bye.